Trung Kiên Audio xin kính chào tất cả các bác và anh em. Trước mắt các bác anh em là một cặp loa dàn chung của hãng Kenwood. Trong video ngày hôm nay thì em xin phép không test các cái dòng nhạc mạnh, bởi vì cũng chia sẻ luôn với các bác. Em vừa mới setup xong cái chưa xong rồi, setup một cái phòng để em chuyên để phục vụ nhu cầu test nhạc và giới thiệu các sản phẩm cho anh em. Trước kia thì em hay test ở bên kho thì không gian phòng nó quá lớn, thế cho nên em mới chuyển sang cái không gian này nó nhỏ hẹp hơn, thì các bác mình cùng trải nghiệm nhé. Tuy nhiên thì đây anh em thấy phòng nó trống rất là nhiều, và các vị trí tường trống này em đang đặt mua những cái hệ thống mút tiêu âm. Đấy, tuy nhiên em đặt bên nước ngoài nó chưa về, chắc khoảng một tuần thì nó mới về. Thế thì trong quá trình chờ đợi thì em vẫn lên video cho các bác. Tuy nhiên thì em sẽ không test nhạc remix. Thì bữa trước em có test một cặp loa test nhạc remix thì cái tiếng vang lớn quá, thì anh em nghe anh em cảm nhận nó không được rõ ràng nhất, cho nên thì em sẽ trong video ngày hôm nay em sẽ tỉ test nhạc nhẹ anh em nhé, để cho anh em trải nghiệm cái chất âm. Hôm nay em giới thiệu đến anh em các bác một cặp loa của hãng Kenwood, mà cái dòng Kenwood thì nói chung thì từ trước nay thì nghe nhạc trữ tình hoặc dòng nhạc nhẹ vẫn rất là hay. Thì bây giờ sẽ xin phép test một cái bản nhạc nhẹ cho các bác và anh em mình cùng trải nghiệm chất âm của cặp loa nhé. Đấy, bây giờ thì mời anh em tiếp tục là nghe nhạc. Quay sơ lược hình thức của cặp loa cho các bác và anh mình cùng xem luôn. Đây là cái càng của nó, anh em nhìn nhé. Cái càng của nó, cái càng thì có một vài vị trí xước rất nhẹ ở trên này thôi. Nói chung cặp loa này thì em sẽ để giá tốt, giá anh em có thể mua được nhé, giá không quá cao. Em quay gần chút xíu cho để anh em có thể nhìn rõ hơn được cái hình thức của cặp loa. Rồi em bắt đầu xoay các vị trí cho anh em cùng nhìn. Tí nữa em sẽ đo kích thước cho các bác. Dòng này của nó là gân cao su, còn rất là mềm, màng carbon. Đây lại quay xa một tí thì nó mới hết được cái hình ảnh của loa. Anh em chờ xíu để em điều chỉnh cái máy chân máy quay. Rồi ok rồi. Đấy, các vị trí vết là có chày nhẹ. Đây là phía sau, thùng vách tương đối là vuông vắn. Rồi em trở sang em quay bên kia để cái dây loa nó hơi ngắn. Đây cạnh bên này nhá, và đây là phía sau. Đó, nói chung là các vị trí ở bên thành của nó thì nó làm nhựa, cho nên một số vị trí là nó hơi chày một tí. Đấy, nó cũng không quá nhiều anh em nhé, nói chung là cũng có, không tránh được. Và đây là có một vết chày khá là lớn. Đây em quay gần để các bác cùng nhìn nhé. Đây, một vết chày khá là lớn, nó nằm ở vị trí này. Đây, cái vị trí này thì anh em khé tay về anh em dán một cái miếng đề can giống màu kiểu nâu xám này thì nó sẽ mất nhé. Hoặc các bác cứ để này, bác chưa ốp vào cái vị trí của âm ly cũng được. Đấy, duy nhất cái vị trí này lớn, còn lại các vị trí khác thì nó chày nhỏ thôi. Đây là phía trên. Nói tóm lại bên em bán hàng bao giờ cũng rất là trung thực và cụ thể luôn cho anh em. Đấy, chứ không bao giờ bán giấu giếm bất cứ gì cả, vì hàng bãi mà xấu đẹp anh em phải biết được hết cái tình trạng của nó. Đấy, loa cái thứ là gân tốt, gân cao su còn rất là mềm, tiếng bác con này tương đối là hay. Và đặc biệt giải trung âm của con này cực kỳ khá. Dòng Kenwood thì nó thiên nhiều về trung âm hơn là dòng nhạc remix. Đấy, nó sẽ hát các dòng nhạc nhẹ sẽ rất là hay, tiếng chép cao sáng. Rồi em sẽ đo kích thước cho các bác luôn nhé. Cái chiều rộng của thùng loa là 20, chiều rộng thùng loa 20, chiều cao của thùng loa là 33, chiều rộng và chiều sâu thì em sẽ đo ở dưới này.
chiều sâu của nó là 26,5 nên lắp cái căng nó rơi khoảng 27,5. Và cái kích thước la bát này thì nó đang ở trên loa này thì mình sẽ đo hết vành ngoài cùng nhé. Đấy, còn những khi em không tháo ra em đo bên trong được, em đo hết cái vành ngoài cùng để cho anh em tưởng tượng ra cái kích thước nó sẽ là 18 này nhé. Lỗ thông hơi phía trước. Đấy, nó đẩy âm thanh ra khá là hay. Rồi ok, với cái tình trạng hiện tại, kích thước hiện tại và chất âm như này, em xin phép để cho các bác và anh em với mức giá là 1.660.000 đồng, em miễn phí giao hàng toàn quốc cho các đơn chuyển đủ. Có anh em vẫn có thể mua chuyển cọc như mọi khi các bác nhé. Anh em mua theo những chuyển cọc thì các bác cọc trước cho em là 300.000 đồng với đơn hàng này. Đấy, tất cả các đơn chuyển cọc thì các bác trả tiền phí giao hàng với nhân viên bưu điện giúp em. Còn anh em chuyển đủ là 1.660.000 đồng, em sẽ miễn phí giao hàng toàn quốc cho anh em luôn. Các bác đặt hàng thì liên hệ qua số Zalo của em là số 0975 575 262. Rồi, em xin phép được kết thúc video tại đây và xin cảm ơn tất cả các bác và quý vị anh chị em đã theo dõi video của Trung Kiên Audio. Các bác có thể vào kênh để xem các sản phẩm khác